Xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn về cách làm món thịt chiên bằng húng nìu nhé. Tức là thịt chiên bằng ngũ vị hương nước mắm đấy ạ. Đây là sản phẩm của mình sau khi đã làm xong. Làm cái món thịt này thì tuy rằng là nhìn thì nó không hấp dẫn lắm, nhưng mà khi mà ăn thì các bạn cảm thấy rất là ngọt và thơm ngon đấy. Thì sau đây thì mình muốn chia sẻ cách làm, thì các bạn hãy theo dõi video clip của mình nhé. Thì các bạn cần phải chuẩn bị ở đây rất là đơn giản thôi. Ở đây thì mình có chuẩn bị là ở đây là 1 cân thịt ba chỉ đấy các bạn. Các bạn có thể sử dụng gọi là thịt dọi hoặc thịt ba chỉ, nghĩa là đằng sườn đấy. Thì các bạn sử dụng những miếng thịt nghĩa là nó không bị nong, và hai nữa là rất là có 3 cái rẻ thịt, tức là vừa nạc vừa mỡ gắn liền với nhau như thế này đấy, mà không bị nong ra. Và các bạn về thì các bạn hãy bóp muối và rửa sạch đấy. Thì nếu mà các bạn chiên thì các bạn hãy cắt mỏng miếng thịt ra một chút, và đây là một chút muối trắng, muối hạt đấy ạ, và nước mắm để khi mình ướp thịt. Và tiếp đến đó là ngũ vị hương. Ngũ vị hương thì cái gói này thì các bạn biết là mua ở đại lý hàng khô rất nhiều, rất là dễ. Thì bây giờ trước hết thì cái thịt này thì các bạn biết là khi mà mình muốn chiên nó nhanh chín, đúng không? Hoặc là chiên nó chín từ trong ra ngoài thì đương nhiên là mình không cắt mỏng miếng thịt ra, mà mình sẽ vẫn để miếng thịt như thế này, tức là không nên cắt quá mỏng, đúng không ạ? Thì là nó khi chiên nó sẽ quắt, thì các bạn hãy để miếng thịt dày khoảng 3-4 phân như thế này. Sau đó là mình mang đi để mình luộc sơ ấy. Thì khi luộc thì các bạn thả một ít muối hạt vào, tức là khoảng 1/3 cái thìa ăn phở muối hạt ấy, để các bạn luộc. Ở đây thì mình đổ nước vào, sau đó là mình luộc sơ đây các bạn nhé. Tức là chỉ để sôi khoảng 3 đến 5 phút thôi. 3 đến 5 phút thôi, thì sau đó là để mình cho nó chín một chút, nghĩa là chín sơ ấy, cho sơ dở ấy, không phải là luộc chín hẳn đâu các bạn ạ. Đấy, thì mình thấy sôi rồi như thế này này, thì các bạn thấy thịt nó chuyển màu rồi, đúng không ạ? Đấy. Đây là của mình là mình cho sôi được khoảng 5 phút rồi đấy. Thì bây giờ mình sẽ tắt bếp và mình vớt ra một cái tô của mình, tô to ấy, để mình sau đấy là mình ướp luôn. Chứ các bạn cũng không cần phải cho ra một cái đĩa nào đấy nữa, mình cho luôn vào một cái tô, hoặc là các bạn có một cái son cũng được, thì các bạn cho vào đấy để mình ướp ấy, hoặc một cái tô lớn cũng được. Đấy, thì mình mang ra và mình để mình ướp ấy. Thì đây mình đã luộc 3 miếng thịt như thế này rồi. Thì các bạn trước khi ướp thì các bạn nên sử dụng cái xiên, tức là mình có cái dĩa này, hoặc các bạn có thể dùng cái que xiên chả ấy. Các bạn chọc như thế này một chút, để khi mình ướp đồ ấy, ướp gia vị hoặc là ngũ vị hương vào đấy, hoặc là nước mắm là nó sẽ ngấm sâu ở bên trong. Thì khi các bạn ăn thì cảm rất là vừa, và miếng thịt rất là ngọt đấy ạ. Thì ở đây thì các bạn biết là mình ướp thì mình không ướp mì chính đâu ạ. Bởi vì thực ra là cái mì chính thì cái bản chất cái thịt rất là ngọt rồi. Thì nhiều người có thể là ướp, đấy mình đã chọc xong rồi các bạn nhé. Nhiều người là ví dụ các bạn có thêm cái bột tỏi ấy, đấy thì các bạn ướp thêm vào một chút cũng được. Ở đây trước hết là mình ướp một xíu muối trắng này, tức là một xíu thôi ạ, vì mình ướp bằng nước mắm rồi. Thì khi các bạn ướp bằng cái muối này thì là một là các bạn chiên nó đỡ nổ, hai là nó rất là giòn đấy ạ. Thế thì bắt đầu mình cho nước mắm nữa các bạn nhé. Tất nhiên là với cái lượng thịt này thì các bạn chỉ cần cho khoảng 2 thìa nước mắm thôi, bởi vì vừa xong mình luộc mình đã cho một chút xíu muối rồi, đúng không ạ? Đấy, và mình ướp mình cũng cho một xíu muối nữa. Cho nên là các bạn chỉ cần cho 2 thìa nước mắm và cho 2 gói ngũ vị hương các bạn nhé. Thì nếu mà các bạn có bột tỏi hoặc bột sả ấy, các bạn ướp vào cũng được. Nhưng mà thực ra thì cái gói ngũ vị hương này rất là thơm rồi, nó có mùi hoa hồi quế rất là thơm. Đấy, thì các bạn có thể có thêm một ít chút bột tỏi nó cũng được.
Thì bởi vì sao mình hướng dẫn các bạn là phải sử dụng bột, bởi vì khi mình ướp thì cái bột tỏi nó sẽ ngấm vào thịt, thì khi mình chiên nó sẽ không bị cháy. Còn nếu mà các bạn ướp bằng cái tỏi mà mình đập dập ấy thì nó sẽ bị cháy, cho nên là mình sẽ khuyên các bạn là sử dụng bột tỏi, còn không thì thôi. Thì mình chỉ cần ướp nước mắm với cả gói ngũ vị hương này là cảm thấy rất là thơm và ngon rồi, rất là hấp dẫn. Thì mặc dù là nếu các bạn muốn một cái màu nó đẹp một chút ấy thì các bạn có cái bột nghệ các bạn ướp vào, hoặc có cái bột hoa hiên ấy các bạn ướp vào thì nó sẽ tạo ra cái màu đỏ đỏ đấy ạ, thì rất là hấp dẫn. Nhưng thì thôi, thì gia đình nhà mình ăn thì mình cũng không cần phải cầu kỳ, đúng không ạ? Đấy, các bạn ướp vào đó và các bạn để khoảng 15 đến 20 phút, hoặc mình có thể để 30 phút cũng được. Thì là để lâu thì nó càng ngấm cái nước mắm vào trong thịt ấy, thì các bạn chiên lên là rất là ngon. Đấy, thì bây giờ mình đã ướp xong rồi, thì bây giờ mình mang đi để mình chiên thôi các bạn. Thì chiên thì cũng rất là đơn giản này, các bạn cho lên bếp này rồi thì cho vào một cái chảo. Tất nhiên là khi mình chiên cái này thì không tránh được khỏi cái nổ của bì, đúng không ạ? Nhưng mà ít hay nhiều thôi, thì các bạn vẫn phải cho một chút xíu mỡ hoặc dầu ăn vào các bạn nhé. Ban đầu ấy, nếu các bạn không dùng chảo ấy thì các bạn có thể sử dụng một cái nồi to ấy, sâu nòng ấy, để các bạn chiên thì nó cũng đỡ bắn hơn. Đấy, thì ban đầu bao giờ mình vẫn phải cho một chút dầu vào để cho nó ướt đấy. Tí nóng là cái mỡ của mình nó sẽ chảy ra. Nhà mình thì mình hay sử dụng mỡ, nên là mình chiên thì mình cũng chiên bằng mỡ luôn. Lúc ban đầu là các bạn không phải cho cái bì xuống vội nhá, mà các bạn hãy để nghiêng miếng thịt như thế này. Đấy, để cho nó ra một xíu mỡ đi và chín dần từ bên trong ra bên ngoài các bạn nhé. Thế thì mình vẫn có một chút nước mắm và một chút ngũ vị hương như thế này, thì mình có thể là dưới lên trên những miếng thịt từ từ nhẹ nhàng thôi ạ. Thì mình cũng đã chia sẻ với các bạn ngay từ ban đầu rồi. Cái cách chiên này của mình thì nhìn hình thức và màu sắc thì không hấp dẫn lắm, nhưng khi các bạn ăn miếng thịt thì thấy rất là mềm và ngọt. Bởi vì các bạn nên để miếng thịt nó dày thế này một chút thì ăn nó sẽ rất là ngọt thịt ấy, mà lại thơm. Như các bạn nhà mình là rất thích ăn. Đấy, thì các bạn là như vậy. Và khi này thì các bạn biết là khi chiên thì mình cũng cho nhỏ lửa thôi, và ở mức vừa thôi, chứ các bạn cũng đừng lên là cho to quá, rất là nhanh cháy bên ngoài mà bên trong cũng chưa chín nhá. Đấy, chỉ để vẻ vàng như vậy. Và các bạn lật, các bạn sẽ lật từ là 3 lượt thôi là miếng thịt của mình chắc chắn là sẽ chín. Đấy, thì các bạn, bởi vì sao mình khuyên các bạn là cho nhỏ lửa nhá. Đấy, để âm ỉ thôi ạ. Đấy, thì các bạn cứ chiên như vậy. Sau khoảng 5-7 phút thì mình sẽ quay ra mình chở. Các bạn cũng không cần phải đứng để chờ bếp đâu ạ. Các bạn cứ cho nhỏ lửa thì với cái miếng thịt này chắc chắn là sẽ không cháy được. Đấy, đến lần thứ 3 thì mình sẽ lật cái miếng bì này xuống. Và khi lật cái miếng bì này thì các bạn có cái vung nhá, thì các bạn đậy sơ nó vào, hở thôi, cũng không phải đậy kín đâu ạ. Thì cho nó đỡ bắn ấy, bởi vì cái bì thì đương nhiên là không thể tránh được cái bắn rồi, đúng không ạ? Đây thì mình đã lật lên rồi. Thì các bạn nhìn thế này thì nghĩ là nó cháy, nhưng mà cũng không cháy lắm đâu ạ. Không cháy bởi vì sao? Lúc khi mà mình cho cái bột ngũ vị hương vào ấy, nó cháy thôi, chứ thực ra thì cũng không cháy. Và bây giờ như thế này là mình thấy được rồi đấy. Và các bạn nếu kiểm tra nhé, các bạn chỉ cần chọc thử vào miếng thịt và sau đó không thấy cái nước đỏ chảy ra, điều đấy là đã chín rồi nhá. Đấy, mình gắp ra thì trông có vẻ là cháy, đúng không ạ? Nhưng thực ra là không cháy đâu. Đây, để mình mang đi để mình thái. Có thể cái mặt bì là mình đã quên đi một tí thì nó cũng hơi đen thôi ạ, nhưng chắc chắn là vẫn sử dụng được, đúng không ạ? Khi các bạn xem video clip của mình thì có gì không hài lòng thì hãy chia sẻ với mình nhé. Nhưng ở đây thì mình muốn các bạn là chia sẻ cách làm và cách ướp, và cách làm như thế nào để cho miếng thịt tuy dày như thế này mà vẫn chín được. Thế còn tất nhiên là các bạn làm có thể là khéo léo hơn thì sẽ không bị cháy và vàng rất ngon như ban đầu mình chở đấy. Thì các bạn, cái này thì các bạn có thể là sử dụng con dao, các bạn chặt như là thịt quay cũng được, hoặc không thì các bạn sẽ sử dụng con dao thật sắc và các bạn thái. Tất nhiên là cái này cũng không cần phải thái mỏng quá đâu ạ. Các bạn sử dụng con dao mỏng lưỡi và sắc.
thì cũng rất là dễ thôi. Đây mình thái đã xong rồi và các bạn nhìn xem rất là ngon nhé. Các bạn thử thưởng thức cái món thịt này với cả cái món mà các bạn là chiên có nhiều màu mè, hoặc các bạn có thể chiên một cái miếng thịt mỏng hơn mà xem. Thì chắc chắn là ăn cái miếng thịt này sẽ mềm và rất là thơm và có độ ngọt đấy. Đấy, các bạn có thể chấm với tương ớt hoặc là sốt cà chua, hoặc là chấm với mazerna lẫn tương ớt, đấy là tùy ý thích của các bạn. Thì ở đây mình chấm với tương ớt thôi, và ăn kèm với dưa chuột, hoặc các bạn có món nó gọi là cái kim chi, các bạn ăn kèm vào ấy, rất là thơm ngon và hấp dẫn. Đấy, thế là sản phẩm thịt chiên bột ngũ vị hương của mình đến đây đã xong rồi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Và các bạn hãy làm để thưởng thức cái món thịt chiên đơn giản này mà rất là thơm ngon, không hề ngấy và rất là hấp dẫn, bì rất là giòn. Đấy, rất ngọt thịt luôn. Thế thì video clip của mình đến đây đã hoàn thành. Thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Các bạn hãy làm để thưởng thức cái món thịt chiên ngũ vị hương ngon này nhé. Rất mong các bạn quan tâm và ủng hộ.